Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, thêm một quốc gia nữa là Thụy Điển công bố sẵn sàng viện trợ xe tăng hiện đại Leopard cho Ukraine. Tại nước láng giềng Ba Lan của cả Nga và Ukraine, các thẩm phán sắp kết án một công dân Nga vì tội làm gián điệp. Trong khi đó, chính phủ Ba Lan đề nghị Mỹ đưa thiết bị quân sự tới một nơi đặc biệt trước khi chuyển chúng đến Ukraine. Cũng tại Ba Lan, người biểu tình nước này đã xuống đường kêu gọi viện trợ máy bay F-16 đến Ukraine. Ở phía bên kia, Nga cáo buộc Ukraine chuẩn bị tấn công vùng lãnh thổ ly khai của Moldova đang do Nga kiểm soát. Những thông tin đáng chú ý khác trên toàn cầu. Bộ trưởng Mỹ nói sẽ đàm phán kinh tế với Trung Quốc lúc thích hợp. CNN nêu 3 cách Trung Quốc giúp Nga thúc đẩy nền kinh tế. Tổng thống Biden đề cử cựu CEO của Mastercard làm Chủ tịch Ngân hàng Thế giới. Triều Tiên sắp họp khẩn trong bối cảnh căng thẳng vì thiếu lương thực. Hàn Quốc đặt mục tiêu xuất khẩu cho năm 2023. Nhật Hoàng cầu nguyện cho hòa bình. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Bộ trưởng Quốc phòng Thụy Điển mới đây nói với hãng thông tấn địa phương rằng nước này sẵn sàng gửi một số xe tăng chiến đấu Leopard tới Ukraine khi quốc gia Bắc Âu chuẩn bị đưa ra một gói viện trợ khác để giúp chống lại cuộc tấn công của Nga. Thụy Điển đã cung cấp một loạt gói viện trợ quân sự và dân sự cho Ukraine kể từ khi cuộc tấn công mà Moscow gọi là hoạt động quân sự đặc biệt bắt đầu một năm trước. Gói viện trợ mới nhất bao gồm các phương tiện chiến đấu bộ binh bọc thép mà Bộ trưởng Quốc phòng Pan Johnson nói với hãng tin sẽ là đóng góp quan trọng cho Ukraine về thiết bị chiến tranh trên bộ. Thụy Điển cũng đang chuẩn bị gửi cho Ukraine hệ thống pháo Archer tiên tiến, nhưng sự ủng hộ trong Quốc hội Thụy Điển ngày càng tăng đối với việc đóng góp thêm một tổng số khoảng 120 xe tăng Leopard của nước này. Bộ trưởng Johnson nói tiếp, chúng tôi sẵn sàng đón nhận sự ủng hộ đó và trên hết, chúng tôi đang đối thoại chặt chẽ với Đức về vấn đề này. Họ là nhà sản xuất xe tăng Leopard. Một công dân Nga sinh sống và có hoạt động kinh doanh ở Ba Lan trong nhiều năm đã bị buộc tội làm gián điệp cho Nga từ năm 2015 đến tháng 4 năm 2022. Nhà chức trách Ba Lan cho biết vào hôm thứ Năm, ngày 23 tháng 2. Mối quan hệ giữa Nga và các quốc gia từng nằm trong phạm vi ảnh hưởng của Liên Xô từ lâu đã trở nên căng thẳng, nhưng cuộc tấn công vào Ukraine đã làm gia tăng nghi ngờ về ý định của Moscow. Người đàn ông này bị giam giữ vào tháng 4 với bằng chứng cho thấy anh ta thu thập thông tin liên quan đến sự sẵn sàng chiến đấu của lực lượng vũ trang Ba Lan và của quân đội NATO. Thông tin này sau đó được chuyển cho cơ quan tình báo Nga. Một bản cáo trạng đã được đệ trình vào thứ Sáu tuần trước lên tòa án thành phố Gdańsk để chống lại nghi phạm. Trong cáo trạng có đoạn, hoạt động gián điệp của nghi phạm tập trung vào các đơn vị quân đội nằm ở phía đông bắc Ba Lan. Trong đó, anh ta thực hiện các nhiệm vụ do thám những thành phần quan trọng của lực lượng vũ trang Ba Lan. Ngoài ra, một số tội danh tham nhũng của người đàn ông liên quan đến thủ tục thông qua hàng hóa cũng được tiết lộ. Người đàn ông phải đối mặt với án tù lên tới 10 năm. Theo người phát ngôn tòa án Gdańsk, vụ án là một trong số các thủ tục tố tụng liên quan đến các hoạt động của cơ quan tình báo Nga và Belarus chống lại lực lượng vũ trang Ba Lan mà các công tố viên của bộ phận phụ trách vấn đề quân sự đang tiến hành. Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda vừa trả lời phỏng vấn trên đài TVN24 cho rằng các nước NATO nên sớm quyết định việc có gửi tiêm kích cho Ukraine hay không. Ông Duda nói thêm, nếu NATO nhất trí ủng hộ tiêm kích, phía Ba Lan cũng sẽ gửi đi những chiếc MiG-29 của mình. Ông nói, nếu có quyết định chuyển giao tiêm kích cho Ukraine, đầu tiên, chúng tôi chắc chắn sẽ đề nghị hỗ trợ những khí tải có từ thời hậu Liên Xô, chẳng hạn như máy bay MiG-29. Phi công Ukraine đã nắm bắt cách điều khiển chúng và có thể sử dụng ngay lập tức. Việc có thể gửi thêm vũ khí hay không phụ thuộc vào sự sắp xếp của Ba Lan, nhưng trước tiên, chúng tôi khẳng định chỉ hành động chung với NATO. Ông Duda cho biết đã đề xuất Tổng thống Mỹ Joe Biden chuyển một số thiết bị quân sự dự kiến cấp cho Ukraine tới một vài nơi được thiết lập đặc biệt ở Ba Lan. Theo ông Duda, làm như vậy sẽ giúp tăng khả năng các vũ khí được chuyển tới Ukraine. Tổng thống Ba Lan không cho biết thêm chi tiết.
Tổng thống Biden trong chuyến thăm Ba Lan ngày 22 tháng 2 tái khẳng định Mỹ cam kết sẽ bảo vệ từng tấc đất của NATO. Ông chủ Nhà Trắng nỗ lực trấn an các đồng minh ở bờ đông của khối. Ông cũng nói rằng Nga sẽ không thể giành chiến thắng tại Ukraine. Điện Kremlin cho biết họ tiếp tục chiến dịch quân sự đặc biệt cho đến khi hoàn thành tất cả các mục tiêu. Nga cảnh báo các chuyến hàng vũ khí lăn bánh tới Ukraine đều là mục tiêu tấn công hợp pháp. Moscow cũng cho rằng vũ khí phương Tây không thể làm thay đổi cục diện giao tranh, chỉ khiến xung đột kéo dài và người dân chịu đựng đau đớn hơn. Một nhóm nhỏ người biểu tình đã xuống đường Warsaw hôm 22 tháng 2 vừa qua, trong lúc Tổng thống Mỹ Joe Biden đến thăm Ba Lan. Người biểu tình kêu gọi các nước NATO gửi tiêm kích cho Ukraine. Tập trung ở nơi đối diện khách sạn mà ông Biden nghỉ ngơi, đám đông cầm theo biểu ngữ Tổng thống Biden hãy gửi F-16 cho Ukraine. Chúng tôi kêu gọi ông ấy một việc thôi, hãy cung cấp F-16. Chúng tôi nghĩ nó có thể giúp đem lại hòa bình cho Ukraine và thế giới. Người biểu tình tên Natalia Panchenko nói với Reuters. Tổng thống Biden đang đối mặt áp lực lớn hơn về cân nhắc gửi tiêm kích cho Kyiv. Nhiều ý kiến cho rằng loại tiêm kích hiện đại này sẽ giúp Ukraine có lợi thế chiến đấu so với lực lượng Nga. Tuy vậy, Mỹ đang tỏ ra thận trọng, không muốn gia tăng kích động Nga và cũng lo ngại vấn đề huấn luyện và hậu cần, vốn rất phức tạp nếu gửi F-16. Trong số những người biểu tình hôm 22 tháng 2 vừa qua, có cả người Ukraine đã đi tị nạn cách đây gần một năm. Họ cùng với khoảng 1,5 triệu người đang trú ngụ ở Ba Lan, cố gắng bảo vệ con trẻ và cha mẹ già khỏi khói lửa xung đột. Một người biểu tình tên Vlada Domiyenko, quê nhà ở Kharkiv cho biết, Ukraine cần F-16 và đầy đủ vũ khí để chiến đấu, để khép lại cuộc chiến kinh khủng này. Tôi chỉ muốn về nhà, tôi chỉ muốn có một nơi để trở về. Ở diễn biến đáng chú ý, Bộ Quốc phòng Nga đã cảnh báo Kyiv đang lên kế hoạch hành động khiêu khích tại vùng lãnh thổ ly khai Transnistria trong tương lai gần, với sự tham gia của quân đội chính quy Ukraine và các thành viên thuộc tiểu đoàn Azov. Theo hãng thông tấn TASS, Bộ Quốc phòng Nga hôm 23 tháng 2 cảnh báo những thành viên phá hoại từ phía Ukraine có thể tạo ra một cuộc tấn công giả bằng cách mặc đồng phục của lực lượng vũ trang Liên bang Nga. Vốn dĩ, một cuộc công kích của quân đội Nga từ phía Transnistria sẽ là cái cớ để Kyiv phát động tấn công. Phía Moscow đang theo dõi chặt chẽ tình hình biên giới giữa Ukraine và Transnistria để sẵn sàng ứng phó bất kỳ biến động nào. Được biết, Transnistria là khu vực nằm giữa bờ đông sông Dniester của Moldova và giáp với biên giới Ukraine. Vùng lãnh thổ này tự xưng là Cộng hòa Moldova Pridnechovian với cờ riêng, hiến pháp riêng và có cả ngân hàng trung ương. Mặc dù tuyên bố độc lập, nhưng cơ chế kinh tế xã hội của Transnistria vẫn phụ thuộc rất nhiều vào sự hỗ trợ của Liên bang Nga. Hãng tin Guardian cho hay, chính quyền Moldova đã lên tiếng bác bỏ thông tin mà Bộ Quốc phòng Nga vừa đưa ra, đồng thời kêu gọi Moscow nên bình tĩnh. Được biết, hồi đầu tháng, Tổng thống Maia Sandu đã cảnh báo Nga đang lên kế hoạch thúc đẩy cuộc đảo chính ở Moldova và tìm cách lôi kéo vùng ly khai Transnistria vào cuộc chiến sắp tới. Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen hôm 23 tháng 2 cho biết, nước này sẽ nối lại các cuộc thảo luận với Trung Quốc về vấn đề kinh tế vào thời điểm thích hợp, nhưng vẫn tiếp tục cảnh báo Trung Quốc về hậu quả của việc vi phạm lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ lên kinh tế Nga. Tại một cuộc họp báo trước cuộc gặp các nhà lãnh đạo tài chính G20 ở Bengaluru, bà Yellen nói việc liên lạc giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc là rất quan trọng vì lợi ích của toàn cầu. Một số cam kết giữa Washington và Bắc Kinh đã bị đình chỉ sau vụ bắn rơi một khinh khí cầu giám sát của Trung Quốc đang lơ lửng trên lục địa Hoa Kỳ, khiến thời gian cho các chuyến thăm Trung Quốc đã được lên kế hoạch trước đó của bà Yellen và Ngoại trưởng Antony Blinken trở nên không rõ ràng. Bà Yellen nói không có bất kỳ thông tin chi tiết nào về thời gian chuyến thăm tập trung vào các vấn đề kinh tế và tài chính, nhưng bà tin rằng hai bên sẽ tiếp tục các cuộc thảo luận vào thời điểm thích hợp. Chuyển sang các biện pháp trừng phạt của Hoa Kỳ đối với Nga về cuộc chiến ở Ukraine, bà Yellen nhắc lại những cảnh báo của Washington. Bà nói, chúng tôi đã nói rõ rằng việc cung cấp hỗ trợ vật chất cho Nga hoặc hỗ trợ bất kỳ hình thức trốn tránh lệnh trừng phạt có hệ thống nào sẽ là mối quan tâm rất nghiêm trọng đối với chúng tôi. Và chúng tôi chắc chắn sẽ tiếp tục làm rõ với chính phủ Trung Quốc cũng như các công ty và ngân hàng trong khu vực về quy tắc liên quan đến lệnh trừng phạt và những hậu quả nghiêm trọng mà họ sẽ phải đối mặt khi vi phạm. Bà cũng hy vọng rằng Trung Quốc sẽ hợp tác với các quốc gia khác đang tìm cách giảm nợ cho những nước khó khăn, đặc biệt là Zambia và Sri Lanka. CNN hôm 23 tháng 2 bình luận, thời gian qua, Bắc Kinh đã giúp Moscow đáng kể
trong nỗ lực giảm tác động từ việc bị cô lập khỏi hệ thống tài chính toàn cầu. Dưới đây là 3 cách mà Trung Quốc hỗ trợ nền kinh tế Nga. Trung Quốc có thể hỗ trợ Nga theo 3 cách. Thứ nhất là mua năng lượng của Nga. Theo số liệu của Hải quân Trung Quốc, tổng thương mại giữa Trung Quốc và Nga đạt mức cao kỷ lục mới nhất vào năm 2022, tăng 30% lên 190 tỷ đô la. Đặc biệt, giao dịch năng lượng đã tăng lên rõ rệt kể từ khi xung đột Ukraine bắt đầu. Trung Quốc đã mua lượng dầu thô trị giá 50,6 tỷ đô la từ Nga từ tháng 3 cho đến tháng 12 năm 2022, tăng 45% so với cùng kỳ năm trước. Nhập khẩu than tăng 54% lên 10 tỷ đô la. Hợp đồng khí đốt tự nhiên, bao gồm khí đốt đường ống và khí thiên nhiên hóa lỏng LNG, tăng vọt 155% lên 9,6 tỷ đô la. Thứ hai, Trung Quốc thay thế vị trí các nhà cung cấp phương Tây. Cụ thể, Nga đã chi hàng tỷ đô la để mua máy móc, thiết bị điện tử, kim loại cơ bản, phương tiện, tàu và máy bay từ Trung Quốc. Như được nêu chi tiết trong báo cáo của Cơ quan Nghiên cứu Quốc hội Hoa Kỳ từ tháng 5 năm ngoái. Theo dữ liệu gần đây nhất từ công ty nghiên cứu AutoStat của Nga, các thương hiệu xe hơi Trung Quốc, bao gồm Havel, Chery và Geely, cũng đã tăng thị phần từ 10% lên 38% trong một năm sau khi các thương hiệu phương Tây rút lui. Trong lĩnh vực điện tử tiêu dùng, các thương hiệu Trung Quốc chiếm khoảng 40% thị trường điện thoại thông minh vào cuối năm 2021. Một năm sau, họ gần như chiếm lĩnh ngành này với 95% thị phần. Thứ ba, Trung Quốc cung cấp một giải pháp thay thế cho đồng đô la Mỹ sau khi một số ngân hàng Nga bị cắt khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT. Nga đã bỏ đồng đô la để đổi lấy đồng nhân dân tệ. Các công ty Nga đã và đang sử dụng nhiều nhân dân tệ hơn để tạo thuận lợi cho việc gia tăng thương mại với Trung Quốc. Thị phần của đồng nhân dân tệ trên thị trường ngoại tệ của Nga đã tăng lên 48% vào tháng 11 năm 2022, từ mức dưới 1% vào tháng 1. Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden vào hôm thứ Năm ngày 23 tháng 2 thông báo đề cử cựu giám đốc điều hành Mastercard, ông Ajay Banga làm ứng viên lãnh đạo Ngân hàng Thế giới, sau khi người đứng đầu hiện tại của tổ chức này thông báo kế hoạch từ chức sớm. Ngân hàng Thế giới bắt đầu chấp nhận các đề cử trong một quy trình được thiết lập kéo dài từ ngày 29 tháng 3 và nói rằng các ứng viên nữ được khuyến khích mạnh mẽ. Chủ tịch của ngân hàng có trụ sở tại Washington thường là người Mỹ, trong khi lãnh đạo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF thường là người châu Âu. Ông Banga, người Mỹ gốc Ấn Độ, trước đó là giám đốc điều hành của Mastercard, cũng từng phục vụ trong Hội chữ thập đỏ Hoa Kỳ. Ông hiện là phó chủ tịch công ty cổ phần General Atlantic. Người đàn ông dân tộc Sioux, 63 tuổi, sinh ra và lớn lên ở Ấn Độ, thường xuyên đi du lịch khi còn nhỏ trước khi đi di cư sang Hoa Kỳ. Tổng thống Biden tuyên bố khi đề cử ông Banga. CEO Banga có kinh nghiệm quan trọng trong việc huy động các nguồn lực công tư để giải quyết những thách thức cấp bách nhất của thời đại chúng ta, bao gồm cả biến đổi khí hậu. Tuần trước, Chủ tịch hiện tại của Ngân hàng Thế giới David Malpass cho biết ông sẽ từ chức sớm gần một năm. Ông Malpass được bổ nhiệm vào vị trí này vào năm 2019 bởi thời Tổng thống Donald Trump. Việc đề cử ông Banga diễn ra trong bối cảnh có nhiều ý kiến kêu gọi Ngân hàng Thế giới thúc đẩy giải quyết hiệu quả hơn các vấn đề toàn cầu như môi trường. Bất kỳ thành viên nào trong số 189 quốc gia thành viên của ngân hàng đều có thể đề cử một ứng viên, mặc dù vào năm 2019 ông Malpass là ứng viên duy nhất. Ông Kristen Donaldson, cố vấn chính sách cấp cao của Osam International cho biết, chúng tôi hy vọng rằng Tổng thống Biden sẽ sử dụng cơ hội này để từ bỏ thỏa thuận cũ về việc bổ nhiệm lãnh đạo Ngân hàng Thế giới và IMF, để ủng hộ một quy trình toàn cầu minh bạch và dựa trên thành tích thực tế. Phát biểu với các phóng viên, một quan chức cấp cao của chính quyền Hoa Kỳ cho biết, tại Mastercard và General Atlantic, ông Ajay đã ưu tiên việc chống biến đổi khí hậu và huy động vốn tư nhân để giúp thúc đẩy quá trình chuyển đổi xanh. Đây là những kinh nghiệm và ưu tiên sẽ định hướng công việc của ông ấy trong những năm tới tại Ngân hàng Thế giới. Trong một tuyên bố riêng, Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen cho biết hồ sơ của ông Banga về việc củng cố quan hệ đối tác giữa khu vực công, khu vực tư nhân và các tổ chức phi lợi nhuận sẽ giúp ông huy động vốn tư nhân và thúc đẩy những cải cách cần thiết. Ông Banga gia nhập Mastercard với tư cách là chủ tịch vào năm 2009, trước khi được bổ nhiệm làm giám đốc điều hành một năm sau đó. Trước đó, ông là giám đốc điều hành khu vực châu Á-Thái Bình Dương của Citigroup. Ông Luis Alberto Moreno, cựu chủ tịch Ngân hàng Phát triển Liên Mỹ, nói với AFP rằng Ngân hàng Thế giới đang ở thời điểm chuyển đổi khi cộng đồng toàn cầu vật lộn với những căng thẳng gia tăng và thách thức lớn về phát triển, tất cả liên quan đến quá trình chuyển đổi năng lượng và khí hậu. Ông Moreno nói thêm, chúng ta đang ở thời điểm mà ngày càng có sự mất kết nối giữa miền Bắc bán cầu và miền Nam bán cầu. Chỉ cần tập hợp những điều đó lại với nhau, sẽ cần đến một người không chỉ có kỹ năng kỹ thuật mà còn có cả kỹ năng chính trị. Khi được hỏi về sự khuyến khích của Ngân hàng Thế giới đối với các ứng viên nữ,
Một quan chức Mỹ cho biết ông Banga có niềm tin cá nhân và thành tích xuất sắc trong việc thúc đẩy sự đa dạng giới tính trong tổ chức của mình. Ngân hàng Thế giới được lãnh đạo bởi toàn nam giới kể từ khi thành lập sau Thế chiến thứ hai. Triều Tiên dự kiến sẽ tổ chức một cuộc họp quan trọng của đảng cầm quyền vào cuối tháng này để thảo luận về các vấn đề nông nghiệp trong bối cảnh người dân đang rất chú ý đến việc chính quyền có đưa ra bất kỳ biện pháp thiết thực nào để giải quyết tình trạng thiếu lương thực nghiêm trọng hiện nay hay không. Triều Tiên trước đó đã công bố kế hoạch tổ chức một cuộc họp toàn thể của Đảng Lao động vào cuối tháng 2 để thảo luận về các vấn đề nông nghiệp trước mắt và các mục tiêu dài hạn cho sự phát triển nông nghiệp. Họ không nêu cụ thể và chi tiết thời gian. Truyền thông nhà nước của Triều Tiên cho biết việc thiết lập chiến lược đúng đắn cho phát triển nông nghiệp cũng như thực hiện các biện pháp liên quan là rất quan trọng và cấp bách. Các nhà quan sát cho rằng động thái hiếm hoi của Triều Tiên triệu tập cuộc họp toàn đảng lần thứ 2 trong 2 tháng cho thấy sự cấp bách phải đối phó với cuộc khủng hoảng lương thực hiện tại của nước này. Theo các nhà quan sát, Triều Tiên được cho phải đối mặt với tình trạng thiếu lương thực thường niên, nhưng cuộc khủng hoảng gần đây càng trở nên trầm trọng hơn do lệnh phong tỏa biên giới nhằm ngăn chặn đại dịch COVID-19. Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết cuộc khủng hoảng lương thực của miền Bắc dường như đang trở nên tồi tệ hơn, với nhiều trường hợp tử vong vì đói được báo cáo ở một số khu vực. Khi được hỏi liệu những cái chết liên quan đến nạn đói có đang được chứng kiến ở các thành phố lớn, chẳng hạn như thị trấn biên giới Kaesong hay không, một quan chức của Bộ không nói rõ, chỉ cho rằng người dân Triều Tiên có bị chết đói ở một số khu vực và những cái chết như vậy đã xảy ra gần đây. Triều Tiên đã trải qua nạn đói lớn nhất trong thời kỳ đầu những năm 1990. Bộ Xử lý các vấn đề liên triều của Hàn Quốc cho biết tình hình lương thực hiện tại không giống với thời kỳ đó nhưng có vẻ cũng nghiêm trọng. Quan chức của bộ này cho biết thêm sự sụt giảm trong sản xuất cây trồng và các vấn đề về phân phối do tình trạng thiếu lương thực gây ra. Theo một báo cáo của Cơ quan Phát triển Nông thôn Hàn Quốc, sản lượng cây trồng của Triều Tiên ước tính đạt 4,51 triệu tấn vào năm 2022, giảm 3,8% so với một năm trước đó. Việc Triều Tiên trấn áp giao dịch ngũ cốc tại các chợ dường như cũng làm gián đoạn hoạt động phân phối lương thực. Vào tháng 10 năm ngoái, Triều Tiên đã thông qua một chính sách mới nhằm thắt chặt kiểm soát của nhà nước đối với việc phân phối gạo và các loại ngũ cốc khác. Nhưng động thái này được cho là đã làm gián đoạn nguồn cung lương thực vì nông dân và thương nhân không bán gạo cho các cơ sở do nhà nước chỉ định, do lo ngại thua lỗ. Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk-yeol đã đặt mục tiêu đất nước xuất khẩu 685 tỷ đô la Mỹ trong năm nay, tăng 0,2% so với năm trước. Ông cam kết huy động mọi khả năng của quốc gia để đạt được mục tiêu này tại cuộc họp chiến lược về xuất khẩu hôm 23 tháng 2. Cuộc họp có sự tham gia của các bộ trưởng liên quan và lãnh đạo các tập đoàn xuất khẩu lớn bao gồm CJ Cheiljedang, LG Energy Solution, SMM và CG E&M. Ông Yoon lưu ý rằng nước này đã đạt được mức xuất khẩu cao kỷ lục 683,6 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái. Năm nay, các chuyên gia dự đoán xuất khẩu sẽ giảm 4,5% do suy thoái kinh tế toàn cầu và giá chất bán dẫn giảm. Tuy nhiên, Tổng thống Yoon nhấn mạnh sự cần thiết phải nâng cao tiêu chuẩn so với năm ngoái vì xuất khẩu rất quan trọng đối với nền kinh tế Hàn Quốc. Ông Yoon tuyên bố sẽ hỗ trợ mở rộng xuất khẩu trong 12 lĩnh vực, bao gồm năng lượng hạt nhân, quốc phòng, xây dựng, nông nghiệp, thủy sản và công nghệ sinh học, nhấn mạnh rằng thúc đẩy xuất khẩu và tiếp sức cho công ty khởi nghiệp là cách duy nhất để vượt qua khủng hoảng phức tạp hiện nay. Chính phủ có kế hoạch đầu tư 1,5 ngàn tỷ won, tương đương với 1,16 tỷ đô la Mỹ, vào ngân sách hỗ trợ xuất khẩu cùng với mở rộng nguồn cung cấp tài chính cho các hoạt động thương mại lên mức cao kỷ lục 362,5 nghìn tỷ won. Một cán bộ xuất khẩu và đầu tư cũng sẽ được chỉ định tại mỗi bộ để kiểm tra và quản lý một cách có hệ thống việc thực hiện mục tiêu xuất khẩu. Tổng thống Yoon cam kết tranh cử với mục tiêu thúc đẩy xuất khẩu của Hàn Quốc, đặt kinh tế và xuất khẩu làm trung tâm của mọi hoạt động ngoại giao, kêu gọi tất cả các quan chức cùng nhau huy động khả năng của mình để hoàn thành mục tiêu trên. Nhật Hoàng Naruhito nhân dịp sinh nhật lần thứ 63 vào ngày 23 tháng 2 đã bày tỏ sự đau buồn sâu sắc trước sự đau khổ của người dân trong các cuộc xung đột trên toàn cầu và dâng lời cầu nguyện cho hòa bình ở Nhật Bản cũng như phần còn lại của thế giới. Trong khi cơ quan phụ trách các vấn đề của Hoàng gia đang xem xét một cách tiếp cận mới với công chúng và khả năng bao gồm cả việc sử dụng mạng xã hội, Hoàng đế thừa nhận sự cần thiết phải gửi thông tin theo cách dễ hiểu hơn. Ông nói, tôi thực sự cảm thấy tầm quan trọng của việc suy nghĩ vượt ra ngoài đất nước của mình để tham gia đối thoại nhằm vượt qua những khác biệt và hợp tác giải quyết các vấn đề toàn cầu. Hoàng đế cho biết như vậy trong một cuộc họp báo được tổ chức tại Cung điện Hoàng gia trước ngày sinh nhật và đánh dấu 1 năm kể từ ngày bắt đầu cuộc chiến ở Ukraine. Ông nói thêm, mỗi người trong chúng ta một lần nữa hỏi có thể làm được gì để hiện thực hóa về thế giới hòa bình. Về lễ kỷ niệm 30 năm ngày cưới vào tháng 6 này, Hoàng đế cho biết ông và Hoàng hậu Masako đã đi xa như thế này bằng cách chia sẻ niềm vui và nỗi buồn với nhau. Hoàng hậu là một sự hiện diện quan trọng, người hỗ trợ hoàng đế trong cuộc sống hàng ngày và là người mà hoàng đế có thể nói chuyện về cả vấn đề công lẫn tư.
Về cách cải thiện việc phổ biến thông tin của cơ quan nội chính hoàng gia, Hoàng đế nói điều quan trọng là phải truyền đạt thông tin về hoàng gia vào đúng thời điểm và theo cách dễ hiểu để xây dựng mối quan hệ tin cậy với người dân. Các chuyên gia cho rằng việc đại tu phong cách giao tiếp của cơ quan hoàng gia, bao gồm cả việc gia đình hoàng gia tiếp xúc dân chúng nhiều hơn, cần được làm từ lâu. Sự kiến tướng này trái ngược hoàn toàn với sự hiện diện trực tiếp thường xuyên của Hoàng gia Anh và những gia đình hoàng gia châu Âu khác. Tại buổi họp báo, Nhật Hoàng cũng bày tỏ hy vọng người dân sẽ hỗ trợ lẫn nhau vượt qua những thách thức như đại dịch Covid-19 và chi phí sinh hoạt tăng vọt. Các chuyến thăm của gia đình hoàng gia tới nhiều khu vực của Nhật Bản đã được nối lại sau khi đại dịch khiến họ đình chỉ trong khoảng 3 năm. Nhật Hoàng cho biết chuyến thăm Okinawa của ông vào tháng 10 năm ngoái, nhân dịp kỷ niệm 50 năm quần đảo được trả lại cho Nhật Bản từ sự cai trị của Hoa Kỳ sau Thế chiến thứ hai, đã khắc sâu vào trái tim ông về tầm quan trọng của hòa bình, với hy vọng rằng nỗi kinh hoàng của chiến tranh sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Chương trình Thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.